Ở clip này tôi xin giới thiệu một số thông tin sơ lược về giống trầu bà hồng. Giống trầu bà hồng này có tên gọi tiếng Anh là Syngonium podophyllum pink. Tuy gọi là cây trầu bà nhưng thật ra nó có họ hàng với cây tróc bạc Syngonium. Điều đầu tiên có thể nói về loại cây có lá màu hồng này, đó là một loại cây kiểng thuộc dạng dễ trồng. Màu sắc của lá trầu bà hồng có hai tông màu. Thứ nhất đó là tông màu hồng và thứ hai đó là màu xanh với những đường gân màu hồng. Thông thường thì khi trồng cây trầu bà hồng ở nơi có nhiều ánh sáng thì lá sẽ trở nên có màu hồng. Còn những vị trí trồng tương đối tối hơn, ít ánh sáng hơn thì lá có xu hướng chuyển xanh như thế này. Và ở đây là một số cây Syngonium có họ hàng với cây trầu bà hồng. Đây là cây Syngonium podophyllum pink variegata, hay còn gọi là cây mũi tên hồng. Và đây là cây mũi tên trắng. Và đây là cây mũi tên vàng. Trong số những loại cây này thì cây trầu bà hồng thuộc dạng dễ trồng nhất. Tuy nhiên, đối với một số người thì kiểu hình lá của cây trầu bà hồng này không được bắt mắt cho lắm, nhìn tương đối rối rắm do phần rìa lá bị uốn cong giống như ren và tán lá tương đối rậm rạp. Trong khi đó thì những cây cùng họ hàng với nó lại có lá mọc duỗi thẳng ra, tán lá nhìn rất thông thoáng. Về cách trồng và chăm sóc cho cây trầu bà hồng này, thứ nhất là về vị trí trồng. Đối với loại cây này thích hợp nhất để trồng ở những nơi có ánh sáng gián tiếp thông qua một lớp lưới che nắng. Ví dụ như ở đây, cây trầu bà hồng này được tôi trồng ở bên dưới một lớp lưới che nắng đã giảm đi 60% lượng nắng. Khi cây được trồng ở vị trí có nhiều ánh sáng thì màu sắc của lá sẽ đẹp hơn với nhiều màu hồng hơn. Ngoài ra khi trồng cây ở xung quanh nhà thì có thể trồng ở bên hiên nhà nơi có nắng sáng, hoặc ở trong nhà ở những vị trí có ánh nắng rọi xuyên qua lớp cửa kính. Về giá thể trồng cây trầu bà hồng, loại cây này không cầu kỳ về giá thể trồng. Ở vườn tôi sử dụng khoảng 50% là xơ dừa, 25% là phân rơm mục và 25% là vỏ trấu để trồng cây trầu bà hồng. Về chế độ bón phân cho cây trầu bà hồng này, loại cây này có thể sử dụng những loại phân tan chậm. Để bón cho cây, trung bình là mỗi tháng sẽ bổ sung một lần phân bón tan chậm. Liều lượng sử dụng là khoảng 1 muỗng cà phê cho một chậu có đường kính khoảng 20 cm. Lượng phân tan chậm này sẽ được rải ở hai bên, ở vị trí sát thành chậu trồng. Về cách nhân giống cho cây trầu bà hồng này, đây là một loại cây kiểng, cũng dễ dàng nhân giống bằng phương pháp cắt giam cành. Sau khi đã trồng cây trầu bà hồng một thời gian, thì ở phần thân cây sẽ bắt đầu phát triển những rễ khí sinh như thế này. Ở thời điểm này ta có thể tiến hành cắt những phần thân có rễ khí sinh như thế này để đem trồng.
Về thành phần giá thể để giâm cành cây trầu bà hồng này bao gồm 2 phần xơ dừa và 1 phần vỏ trấu. Trung bình mỗi chậu như thế này tôi sẽ trồng khoảng 3 đoạn thân của cây trầu bà hồng. Sau khi đã trồng những thân cây trầu bà hồng vào chậu thì những chậu này sẽ được tôi đặt ở vị trí mát mẻ. Xung quanh có nhiều cây xanh che để tạo độ ẩm, giúp cho rễ những cây trầu bà hồng này mau phát triển. Trung bình thì những cây giâm cành này khoảng 2 ngày tôi sẽ tưới nước cho cây một lần. Trên đây là một số thông tin về cách trồng cũng như nhân giống cây trầu bà hồng.